Xung đột Đông Âu rực lửa, tử thần siêu thanh KH-31PD của Nga được cho là đang càn quét radar phòng không Ukraine. Phe ly khai thân Nga tuyên bố tiêu diệt hầu hết lính Ukraine được phương Tây huấn luyện. Đánh giá triển vọng đạt hòa bình với Ukraine, Nga nói gì? Bị áp trừng phạt lên giá dầu, Moscow tiết lộ thời gian trả đũa phương Tây. Ở diễn biến khác, G7 cân nhắc trừng phạt các công ty Trung Quốc, Triều Tiên vì nghi hỗ trợ quân sự cho Nga. Philippines và hàng loạt quốc gia đặt mua tên lửa siêu thanh BrahMos. Hải quân Pakistan tổ chức tập trận hàng hải với 50 quốc gia. WHO cảnh báo khủng hoảng sức khỏe tồi tệ ở Thổ Nhĩ Kỳ và Syria sau trận động đất kinh hoàng. Các nước đang phát triển ở châu Á thấp thỏm khi đồng tiền suy yếu. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Rất vui được gặp lại quý vị trong chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, xung đột ở Ukraine tiếp tục bị thiêu đốt bởi các loại khí tài tối tân. Hôm 9 tháng 2, Asian Times dẫn thông tin từ truyền thông Nga cho biết tên lửa chống bức xạ phóng từ trên không do tập đoàn tên lửa chiến thuật của Moscow thiết kế và sản xuất đã tỏ ra khá là hiệu quả, đáng gờm nhờ các đầu đạn đa năng mới. Khí tài này được mệnh danh là tử thần siêu thanh, trở thành khắc tinh đối với radar phòng không của Ukraine. Trích dẫn một nguồn tin từ Bộ Quốc phòng Nga, TASS cho biết, tên lửa chống bức xạ phóng từ trên không được trang bị đầu đạn đa năng đỉnh cao, có thể tấn công bất kỳ mục tiêu nào. Theo một nguồn tin khác, khí tài nói trên đã phát huy hiệu quả trên 98% trong chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Danh mục đầu ra của tập đoàn tên lửa chiến thuật cho thấy vũ khí mới rất có thể là tên lửa chống bức xạ tốc độ cao KH-31PD phóng từ trên không. Chúng dùng để tấn công các hệ thống radar và tên lửa đối không của đối phương từ độ cao 15 km. Khí tài này mang đầu đạn nặng 110 kg, có thể nhắm vào mục tiêu cách tối đa là 250 km. TASS cho biết, toàn bộ vũ khí phóng từ trên không tiên tiến do Tập đoàn Tên lửa Chiến thuật phát triển và sản xuất đã được thử nghiệm thành công ở Ukraine. Theo Asian Times, vào tháng 11 năm 2022, Viện Nghiên cứu Quốc phòng và An ninh Hoàng gia Anh, RUSI, lưu ý các máy bay phản lực Su-30SM và Su-35S thường xuyên bắn tên lửa chống bức xạ KH-31P và KH-58 để vô hiệu hóa các radar phòng không của Ukraine. Chỉ huy đơn vị phòng không Ukraine được cho là nhiều lần tiết lộ, Kiev mất một số tên lửa phòng không SA-11 và SA-8 do hứng đòn từ tên lửa KH-31P và KH-58. Chúng được bắn từ tiêm kích Nga. Theo Asian Times, các phi công Nga đã gọi tên lửa KH-31 là tử thần siêu thanh. Nó trở nên bất bại trước hệ thống phòng không của đối phương nhờ tốc độ và khả năng phản công đáng kinh ngạc. Thưa quý vị, trước các đợt tấn công dữ dội của lực lượng Nga, phương Tây đã giúp Ukraine tăng cường năng lực chiến đấu thông qua các đợt huấn luyện quân sự. Tuy nhiên, thì một chỉ huy về hưu của Cộng hòa Nhân dân Luhansk tự xưng LPR mới đây nói với TASS rằng hầu hết chiến binh Ukraine được đào tạo ở nước ngoài đã bị quân Nga tiêu diệt. Ông Andrei Marokko, trung tá đã nghỉ hưu của LPR nói với TASS rằng nhiều sĩ quan của Ukraine được đào tạo ở phương Tây và hoạt động ở tiền tuyến đều có kinh nghiệm chiến đấu dưới 1 năm. Đáng nói là hầu hết đã bị lực lượng Nga tiêu diệt. Thời gian qua, một số quốc gia phương Tây đã cam kết huấn luyện binh lính Ukraine, bao gồm đào tạo cách vận hành khí tài mà các nước viện trợ. Đơn cử vào hôm 10 tháng 1, Lầu Năm Góc xác nhận quân nhân Ukraine sẽ tới Mỹ để được hướng dẫn vận hành hệ thống phòng không Patriot. Thư ký báo chí Lầu Năm Góc Pat Reader cho biết khoảng 100 binh sĩ Ukraine sẽ được huấn luyện tại Fort Sill, Oklahoma trong vài tháng. Các khóa huấn luyện sẽ được thiết kế theo điều kiện trận địa ở Ukraine. Nhiều quốc gia thuộc Liên minh châu Âu đã triển khai các chương trình đào tạo cho các quân nhân Ukraine. Canada cũng tham gia nỗ lực này. Trong một cuộc họp báo vào cuối năm ngoái, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov nói rằng NATO đã tham gia trực tiếp vào xung đột ở Đông Âu, không chỉ thông qua việc cấp vũ khí mà cả từ việc đào tạo binh lính cho Kiev. Giữa lúc giao tranh ở Đông Âu đang có nhiều diễn biến khó lường, các nước phương Tây vẫn không ngừng tiếp sức cho Ukraine. Theo đài RT, Vương quốc Anh sẽ tăng cường hỗ trợ quân sự cho Ukraine và sẽ mở rộng chương trình đào tạo, bao gồm cả phi công chiến đấu và thủy quân lục chiến. Thông báo được văn phòng của Thủ tướng Anh Rishi Sunak đưa ra ngày 8 tháng 2 khi Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky có chuyến công du đến London. Phố Downing cho biết việc đào tạo sẽ bổ sung cho chương trình đã được thực hiện ở Anh, nơi có 10.000 binh sĩ Ukraine đã trải qua các khóa huấn luyện và sẵn sàng chiến đấu trong 6 tháng qua.
Giới chức Anh hy vọng nước này sẽ nâng cấp các kỹ năng của hơn 20.000 binh sĩ vào năm 2023. Tôi tự hào rằng chúng tôi sẽ mở rộng chương trình đào tạo từ binh lính sang lính thủy đánh bộ và phi công chiến đấu nhằm đảm bảo rằng Ukraine có một đội quân với khả năng bảo vệ tốt đất nước trong tương lai, Thủ tướng Sunak nói trong một tuyên bố. Văn phòng Thủ tướng cũng lưu ý rằng, vào tuần trước, một số binh sĩ Ukraine đã tới Anh để học cách điều khiển xe tăng Triangle 2 sau khi Thủ tướng Sunak thông báo chuyển giao khí tài cho Kiev vào tháng trước. Ngoài ra, London cho biết sẽ cung cấp khả năng tấn công tầm xa hơn cho Ukraine với hy vọng giúp Kiev giảm bớt áp lực lên tiền tuyến. Ukraine đã nhiều lần yêu cầu phương Tây hỗ trợ vũ khí tiên tiến hơn, bao gồm xe tăng, máy bay không người lái và tên lửa tầm xa để đẩy lùi lực lượng Nga và giành quyền kiểm soát các vùng lãnh thổ bị Moscow kiểm soát. Sau khi Mỹ, Đức và Anh tuyên bố chuyển giao xe tăng chiến đấu chủ lực Leopard 2, M1 Abrams và Triangle 2 cho Ukraine vào tháng trước, Kiev đã kêu gọi phương Tây cung cấp thêm cả tiêm kích F-16 do Mỹ sản xuất. Tuy nhiên, Berlin và Washington cho đến nay vẫn từ chối gửi vũ khí này vì lo ngại Kiev có thể sử dụng chúng để tấn công lãnh thổ Nga, làm leo thang xung đột. Tuyên bố của London được đưa ra khi ông Zelensky đang có chuyến công du đầu tiên tới Anh Quốc kể từ khi giao tranh nổ ra giữa Moscow và Kiev. Tổng thống dự kiến sẽ phát biểu trước Quốc hội Anh và hội đàm với Thủ tướng Sunak về việc tiếp tục viện trợ quân sự cho Ukraine. Văn phòng của ông Sunak cũng cho biết họ sẽ sớm công bố thêm các biện pháp trừng phạt đối với Nga nhằm vào các cá nhân bị cáo buộc giúp Tổng thống Vladimir Putin gây dựng tài sản cá nhân cũng như các công ty đang kiếm lợi từ cỗ máy chiến tranh của Điện Kremlin. Đáng chú ý, Thủ tướng Đức Olaf Scholz ngày 8 tháng 2 tuyên bố yêu cầu cung cấp máy bay quân sự và tàu ngầm cho Ukraine chỉ làm tổn hại đến sự đoàn kết của các đối tác NATO và Đức sẽ không tham gia vào các cuộc thảo luận như vậy. Hãng tin Sputnik cho hay. Thủ tướng Olaf Scholz nói với các nhà lập pháp, điều gây tổn hại cho sự đoàn kết của chúng ta là một cuộc cạnh tranh xem ai sẽ đòi nhiều hơn xe tăng, tàu ngầm, máy bay. Điều cũng gây tổn hại là những tuyên bố chính trị và sự chỉ trích công khai của các đối tác và đồng minh. Đức sẽ không tham gia vào việc này bởi vì mọi bất hòa và bất đồng quan điểm chỉ có lợi cho Tổng thống Vladimir Putin. Trước đó, Thứ trưởng Ngoại giao Ukraine Andriy Melnik tuyên bố rằng Đức nên cung cấp máy bay chiến đấu, tàu chiến và tàu ngầm cho Ukraine. Vào tháng 1, Đức đã cam kết gửi 14 xe tăng Leopard 2A6 tới Ukraine, trước sức ép từ một số đồng minh EU và NATO. Trong khi đó, Mỹ thông báo sẽ gửi cho Ukraine 31 xe tăng Abrams và 8 xe thiết giáp M88. Tuy nhiên, lưu ý việc chuyển giao sẽ mất nhiều thời gian. Ngoài ra, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky kêu gọi các nước NATO cung cấp thêm tên lửa tầm xa và máy bay quân sự cho Kiev. Các quốc gia phương Tây đã áp đặt nhiều biện pháp trừng phạt đối với Nga, đồng thời cung cấp nhiều vũ khí cho Ukraine. Ngoại trưởng Sergei Lavrov cảnh báo bất kỳ lô hàng nào chứa vũ khí cho Ukraine sẽ trở thành mục tiêu hợp pháp của Nga. TASS đưa tin hôm 9 tháng 2, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã kêu gọi tổ chức một hội nghị hòa bình để giải quyết tình hình ở Ukraine, mục tiêu là đem đến công bằng cho đất nước và người dân của Kiev, và ông cũng nêu thông điệp phản đối kịch bản Nga giành chiến thắng. Trong cuộc gặp ba bên với người đồng cấp Ukraine Volodymyr Zelensky và Thủ tướng Đức Olaf Scholz, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron nhấn mạnh, chúng tôi muốn cùng nhau xây dựng hòa bình, một nền hòa bình công bằng cho Ukraine và người dân của họ. Nền hòa bình đó cũng phục vụ tầm nhìn chung của chúng ta về một châu Âu đoàn kết và thống nhất, đồng thời tạo ra không gian sống ổn định và an ninh cho tất cả mọi người. Theo nhà lãnh đạo, kế hoạch hòa bình gồm 10 điều khoản mà Tổng thống Zelensky đã đề xuất là cơ sở vững chắc cho hội nghị hòa bình. Các đối tác quốc tế cần nhiệt thành tham gia sự kiện này. Ông Macron cũng cam kết với người đồng cấp Ukraine rằng Kiev có thể dựa vào Paris để lập lại hòa bình. Trong cuộc chiến với Nga, Ukraine có thể tin tưởng dựa vào Pháp cùng các đối tác châu Âu và đồng minh chúng tôi để giành thắng lợi. Nga không thể và cũng không được phép chiến thắng, ông Macron khẳng định. Tổng thống Pháp lưu ý rằng chừng nào Nga còn tấn công, các nước sẽ tiếp tục ủng hộ Ukraine bằng cách điều chỉnh và tăng quy mô hỗ trợ quân sự. Chúng tôi sẵn sàng hỗ trợ Ukraine đến cùng để họ giành chiến thắng và khôi phục lợi ích hợp pháp của mình, ông nói thêm. Ông Vasily Nebenzia, đặc phái viên của Nga tại Liên Hợp Quốc mới đây nói rằng, với việc cấp vũ khí cho Ukraine, phương Tây chỉ đang kéo dài chuỗi ngày bi thương ở quốc gia này và tiến hành một cuộc chiến ủy nhiệm chống lại Moscow. Tuyên bố trên được nhà ngoại giao đưa ra cùng ngày Tổng thống Mỹ Joe Biden cam kết hỗ trợ Ukraine đến chừng nào còn có thể. Phát biểu trước báo giới, ông Nebenzia nhấn mạnh triển vọng hòa bình sẽ tiệm cận hơn khi dòng vũ khí đổ về Ukraine ngừng lại và phương Tây lắng nghe những lo ngại của Nga.
Vị đại sứ cũng kêu gọi phương Tây ngừng dùng Ukraine để tiến hành cuộc chiến ủy nhiệm chống Nga. Khi được hỏi liệu các bên có đạt được giải pháp hòa bình vào năm 2023 hay không, ông Nebensia nói, tất cả chúng tôi đều hy vọng hòa bình. Nga đã phát động chiến dịch quân sự ở Ukraine gần một năm trước với lý do bảo vệ người dân Donbass và chống lại việc Ukraine không tuân thủ Hiệp định Hòa bình Minsk 2014-2015. Kể từ đó, nhiều nước phương Tây và thành viên NATO đã cấp cho Ukraine vũ khí hạng nặng, bao gồm hệ thống chống thiết giáp, bệ phóng tên lửa, lựu pháo và máy bay không người lái. Tháng trước, Mỹ, Anh và Đức đã lần đầu tiên cam kết cung cấp xe tăng cho Ukraine. Trong bài phát biểu thường niên trước Quốc hội hôm 7 tháng 2, Tổng thống Biden đã mô tả hoạt động quân sự của Nga ở Ukraine là phép thử muôn đời và là mối đe dọa đối với an ninh và thịnh vượng toàn cầu. Ông cũng đưa ra cam kết Washington sẽ viện trợ cho Kiev đến chừng nào còn có thể. Trong khi đó, Nga khẳng định vũ khí của nước ngoài sẽ chỉ khiến xung đột leo thang hơn. Các quan chức Ukraine nhấn mạnh rằng hòa bình chỉ có thể đạt được nếu Nga đồng ý rút quân toàn bộ ra khỏi lãnh thổ Ukraine, bao gồm cả bán đảo Crimea. Moscow đã bác bỏ yêu cầu đó. Theo Sputnik, trích báo cáo của truyền thông Mỹ, Đại sứ quán Mỹ tại Ukraine sẽ có đầy đủ nhân viên trở lại vào mùa hè năm 2023. Thông tin được cho là đến từ một điện tín của Bộ Ngoại giao Mỹ mà báo chí có được vào ngày 8 tháng 2. Bức điện được bà Bridget Brink, đại sứ Mỹ tại Ukraine, gửi đến bàn của cấp trên là Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken. Theo tài liệu, đội ngũ cốt cán tại đại sứ quán gồm 106 nhân viên Mỹ và 250 người Ukraine. Hơn một nửa trong số họ đang làm việc với các vai trò liên quan đến an ninh. Ngoài ra còn một nhóm nhỏ cốt lõi thúc đẩy ngoại giao, quản lý các chương trình hỗ trợ nước ngoài và giám sát các hoạt động. Các kế hoạch này tùy thuộc vào sự phát triển trong tương lai của xung đột Nga-Ukraine, theo Sputnik. Khi căng thẳng giữa Nga và NATO lên đến đỉnh điểm vào tháng 2 năm ngoái, chỉ 2 tuần trước khi Nga triển khai chiến dịch đặc biệt, Mỹ đã tuyên bố sẽ chuyển đại sứ quán khỏi thủ đô Kiev đến thành phố Lvov phía tây Ukraine. Sau khi xung đột nổ ra, đại sứ quán ở Kiev vẫn đóng cửa cho đến tháng 5 năm ngoái. Liên quan đến đòn ăn miếng trả miếng của Nga đối với mức trần giá dầu mà EU và G7 đưa ra, hôm 8 tháng 2, Phó Thủ tướng nước này ông Alexander Novak cho biết Moscow sẽ tung đòn trả đũa vào trước tháng 3. Theo RT, Phó Thủ tướng Alexander Novak đã nói rằng chúng tôi đang nghiên cứu các quyết định mới mà EU và G7 đã đưa ra liên quan đến lệnh cấm vận và mức giá trần áp lên nhiên liệu của Nga. Chúng tôi muốn xem xét tính khả thi của chúng và sẽ đưa ra các quyết định trả đũa trước 3 tháng. Được biết, EU đã đặt ra các hạn chế đối với sản phẩm dầu mỏ tinh chế của Nga, có hiệu lực từ ngày 5 tháng 2. Theo đó, Liên minh châu Âu đã đặt giới hạn giá 100 đô la Mỹ một thùng đối với dầu diesel, nhiên liệu máy bay và xăng từ Nga. Các sản phẩm dầu khác có mức giá trần là 45 đô la Mỹ một thùng. Theo Reuters, mức giá trần cùng với lệnh cấm nhập khẩu sản phẩm dầu Nga của EU là một phần trong thỏa thuận giữa các nước G7. Lệnh hạn chế vừa qua tuân theo mức giới hạn 60 đô la Mỹ một thùng đối với dầu thô Nga mà G7 cùng EU và Úc áp đặt vào ngày 5 tháng 12 năm ngoái. Các biện pháp này cấm các công ty phương Tây tài trợ, bảo hiểm, kinh doanh, môi giới hoặc vận chuyển các sản phẩm dầu thô của Nga, trừ khi chúng được mua ở mức giá trần hoặc dưới mức giá quy định. Tuy nhiên, hôm 7 tháng 2, Bruxelles đã ban hành các trường hợp ngoại lệ đối với lệnh cấm vận. Trong đó, dầu thô của Nga được pha trộn với các sản phẩm dầu mỏ ở nước thứ ba sẽ được miễn trừ việc tuân thủ mức giá trần. Các biện pháp này sẽ cho phép các nước EU tiếp tục mua các sản phẩm xăng dầu thứ ba của Nga như dầu diesel từ các nước này, vì Moscow đã cấm bất kỳ hoạt động bán hàng nào theo cơ chế áp trần giá. Điện Kremlin đã gọi mức giá trần là một công cụ phi thị trường. Chính phủ Nga đã cấm bán dầu thô cho các bên muốn áp dụng giá trần trong hợp đồng. Mặt khác, theo Business Insider đưa tin hôm 9 tháng 2, G7 cũng đang thảo luận về việc có nên trừng phạt các công ty ở Trung Quốc, Iran và Triều Tiên hay không. Nhóm 7 quốc gia nghi ngờ 3 nước nói trên đang cấp cho Nga các bộ phận và công nghệ quân sự. Một nguồn tin của Business Insider cho biết G7 vẫn đang thảo luận về vấn đề trên, đồng thời vạch ra các công ty của Trung Quốc, Iran và Triều Tiên có thể là mục tiêu bị trừng phạt. Người phát ngôn của Hội đồng An ninh Quốc gia Nhà Trắng từ chối bình luận về thông tin trên. Theo Business Insider, mọi hành động nói trên phản ánh nỗ lực của G7 nhằm gián đoạn dòng nguyên liệu phục vụ cho mục đích quân sự của Nga, đặc biệt là thông qua các nước thứ ba. Nguồn tin lưu ý, các công ty của Trung Quốc, Triều Tiên và Iran có thể đang giúp Nga lách luật trừng phạt. Một số quốc gia G7 tin rằng các công ty Trung Quốc đang bán các thành phần công nghệ, chẳng hạn như vi mạch, mang lại lợi ích cho Nga về mặt quân sự. Trước đây, Bắc Kinh đã phản bác khả năng một số công ty nhà nước đang giúp đỡ Nga trong cuộc chiến với Ukraine.
Trung Quốc cũng kêu gọi Mỹ ngừng gửi vũ khí cho Kiev nếu muốn xung đột ở Đông Âu chấm dứt. Trong khi đó, các đối tác của Ukraine đã trừng phạt các công ty Iran do cáo buộc cấp máy bay không người lái cho Nga. Các nước cũng đang tỏ ra ngày một rắn tay hơn trong nỗ lực này. Họ cũng chỉ trích và cho rằng Triều Tiên cung cấp đạn dược cho Nga. Cả Bình Nhưỡng và Tehran đều đã bác bỏ vai trò hỗ trợ của mình trong chiến dịch quân sự đặc biệt của Moscow. Các nỗ lực ngoại giao cũng đang được G7 tiến hành để giải quyết bất kỳ kẽ hở nào trong các biện pháp trừng phạt mà Nga có thể đang khai thác. Đơn cử các thiết bị có khả năng chảy qua các quốc gia bao gồm UAE, Ả Rập Saudi, Thổ Nhĩ Kỳ và Ấn Độ. Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác. Thưa quý vị, trong bối cảnh an ninh thế giới đứng trước nhiều thách thức, Giám đốc điều hành của BrahMos Aerospace Atun Dinkaran vừa qua cho biết nhiều quốc gia nước ngoài đang muốn mua các phiên bản khác nhau của tên lửa hành trình BrahMos. Thông tin do TASS đăng tải. Đơn đặt hàng đầu tiên của chúng tôi là từ Philippines, ông Ran nói, đồng thời cho biết thêm rằng 5 quốc gia khác từ các khu vực Đông Nam Á, Trung Đông và Mỹ Latin hiện cũng đã đặt hàng. Theo ông Ran, những quốc gia quan tâm đến các phiên bản khác nhau của tên lửa hành trình BrahMos bao gồm phiên bản trên mặt đất, trên không và trên tàu. Trong đó, Philippines đặc biệt quan tâm đến một phiên bản chống hạm ven biển, ông Ran nói. Bên cạnh đó, ông Ran còn lưu ý rằng BrahMos Aerospace có kế hoạch bắt đầu vận chuyển tên lửa tới Philippines vào giữa hoặc là cuối năm nay. Hợp đồng giữa chúng tôi đã được ký kết hồi tháng 2 năm ngoái. Việc chuyển giao đến Philippines sẽ bắt đầu từ giữa đến cuối năm nay, trong quá trình kéo dài 2 năm và kết thúc vào năm 2025, vị CEO cho biết. BrahMos là tên lửa hành trình siêu thanh do liên doanh Nga-Ấn Độ BrahMos Aerospace sản xuất. Loại khí tài này được phát triển bởi NPO Mashinostryenia của Nga và Tổ chức Nghiên cứu và Phát triển Quốc phòng Ấn Độ DRDO. Tên lửa được phóng thử lần đầu tiên vào năm 2001. Nhiều phiên bản khác nhau của tên lửa này đã được biên chế cho lực lượng không quân, hải quân và lục quân của Ấn Độ. Hôm 8 tháng 2, Hải quân Pakistan cho biết nước này sẽ đăng cai tổ chức các cuộc tập trận hàng hải với sự tham gia của 50 quốc gia. Thông tin được Reuters đăng tải. Các cuộc tập trận được tổ chức 2 năm một lần với sự tham gia của tàu, máy bay và lực lượng tác chiến đặc biệt của 50 quốc gia. Hoạt động trên diễn ra từ ngày 10 đến ngày 14 tháng 2. Trong một cuộc họp báo, Tư lệnh hạm đội Pakistan, Phó Đô đốc Ovai Ahmed bin Grami đã nhấn mạnh tầm quan trọng của cuộc tập trận trong nỗ lực nâng cao năng lực đối phó với nạn cướp biển, các phần tử cực đoan, buôn bán chất cấm và buôn bán vũ khí, cũng như cải thiện khả năng ứng phó trước tình trạng biến đổi khí hậu. Chuyển sang tình hình khu vực châu Phi, theo TASS đưa tin hôm 8 tháng 2, sau cuộc gặp với Tổng thống Mauritania Mohamed Al-Gajouani, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho biết hai nước có cùng lo ngại về những căng thẳng đang gia tăng ở khu vực Sahara-Sahel. Chúng tôi đã thảo luận về các vấn đề của châu Phi, đặc biệt là những căng thẳng đang leo thang ở khu vực Sahara-Sahel, nơi cần phải chung tay nỗ lực để chống lại sự xuất hiện của chủ nghĩa cực đoan vốn chưa bị tiêu diệt và thậm chí ngày một gia tăng, ông Lavrov nói, đồng thời cho biết rằng ông và Tổng thống Mauritania cũng đã đề cập đến vấn đề Tây Sahara. Nga từng là thành viên của nhóm những người bạn của Tây Sahara. Nhóm đã vạch ra các bước thực tế để thực hiện các nghị quyết hiện có của Hội đồng Bảo an. Tuy nhiên, nỗ lực này đang bị đình trệ. Chúng tôi tin rằng cần phải khơi dậy và nỗ lực tìm kiếm các giải pháp cụ thể để phá vỡ thế bế tắc và thúc đẩy một giải pháp dựa trên các quyết định hiện có của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, ông Lavrov nhấn mạnh. Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác, Thủ tướng Áo Keir Nehammer đã cảnh báo các nhà lãnh đạo EU rằng ông sẵn sàng bác bỏ các tuyên bố chung của Hội đồng châu Âu trong cuộc gặp thượng đỉnh về vấn đề di cư trong tuần này nếu khối không chi tiền củng cố biên giới bên ngoài của Áo. Trước tình trạng nhập cảnh bất hợp pháp, thông điệp trên được ông Nehammer đưa ra trong cuộc phỏng vấn với Nhật báo của Đức Die Welt hôm 8 tháng 2. Thủ tướng Áo nhấn mạnh những lời nói sáo rỗng là không đủ, cần có một cam kết rõ ràng và dứt khoát để tăng cường bảo vệ biên giới, sử dụng nguồn tài chính phù hợp từ ngân sách của EU. Ông nói rằng nếu không có biện pháp cụ thể nào được thống nhất, Áo không thể ủng hộ các tuyên bố tại hội nghị thượng đỉnh. Được biết, ông Nehammer và lãnh đạo 7 quốc gia khác đã kêu gọi EU đưa ra biện pháp mạnh mẽ hơn để bảo vệ tình trạng di cư bất hợp pháp thông qua một bức thư gửi Chủ tịch Ủy ban châu Âu và Hội đồng châu Âu vào hôm 7 tháng 2. Các nước đã gửi thông điệp trước thời điểm hội nghị thượng đỉnh về di cư diễn ra vào hôm 9 tháng 2. Lãnh đạo đứng đầu Đan Mạch, Estonia, Hy Lạp, Latvia, Litva, Malta và Slovakia cũng đã ký vào bức thư.
Họ cho rằng các chính sách thiếu cứng rắn của châu Âu đang thúc đẩy gia tăng tình trạng di cư bất hợp pháp. Nội dung bức thư nêu rõ, hệ thống tị nạn đã phá vỡ và chủ yếu đem lại lợi ích cho những kẻ buôn người. Chúng tôi kêu gọi EU tăng cường trục xuất và gửi người tị nạn đến quốc gia an toàn thứ ba. Tháng trước, ông Nehammer đã kêu gọi Ủy ban châu Âu chi 2 tỷ euro, tương đương 2,17 tỷ đô la Mỹ để xây dựng hàng rào biên giới giữa Bulgaria và Thổ Nhĩ Kỳ. Áo đã phản đối việc Bulgaria tham gia khu vực Schengen vì lo ngại nước này không thể kiểm soát biên giới của mình. Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen đã đề xuất một dự án thí điểm cho phép trả người xin tị nạn bất thành về nước của mình. Các bộ trưởng di cư của EU đã khuyến nghị hạn chế cấp thị thực cho các quốc gia từ chối tiếp nhận công dân trở về, mặc dù Gambia là quốc gia duy nhất bị trừng phạt theo cách này kể từ khi chính sách lần đầu tiên được đề xuất. Cơ quan kiểm soát biên giới Frontex đã báo cáo các quốc gia EU đã ghi nhận hơn 330.000 nỗ lực nhập cảnh bất hợp pháp vào năm ngoái, không bao gồm những người xin tị nạn hợp pháp hoặc người tị nạn Ukraine. Đây là con số nhiều nhất kể từ năm 2016. Liên quan đến trận động đất kinh hoàng ở Thổ Nhĩ Kỳ và Syria hôm 8 tháng 2, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã cảnh báo hai quốc gia nói trên có khả năng đối mặt với cuộc khủng hoảng sức khỏe thứ cấp, thậm chí là có thể tồi tệ hơn cả đợt thiên tai vừa qua. Theo AFP, trận động đất mạnh 7,8 độ Richter hôm 6 tháng 2 đã khiến hơn 11.700 người Thổ Nhĩ Kỳ và Syria thiệt mạng, san phẳng hàng nghìn tòa nhà và khiến lượng lớn nạn nhân mắc kẹt dưới đống đổ nát. Tổ chức Y tế Thế giới cho biết cuộc chạy đua với thời gian để cứu người sống sót vẫn đang rất thảm khốc. Ông Robert Hoden, lãnh đạo phụ trách ứng phó sự cố động đất của WHO cho rằng trọng tâm trước mắt là cứu người. Tuy nhiên, điều cấp thiết là phải đảm bảo những người sống sót sau thảm họa có thể tiếp tục duy trì sự sống. Vị quan chức giải thích, có rất nhiều người đang ở ngoài trời trong điều kiện tồi tệ, khủng khiếp. Nguồn cung nước, nhiên liệu, điện và thông tin liên lạc bị gián đoạn. Chúng ta thực sự có nguy cơ đối mặt với một thảm họa thứ cấp có thể gây hại cho nhiều người hơn. So với thảm họa ban đầu, nếu không nhanh chóng thúc đẩy công tác cứu hộ cứu nạn, đây không phải là nhiệm vụ dễ dàng, quy mô của chiến dịch rất lớn. Bà Adahit Marchang, quan chức cấp cao về tình trạng khẩn cấp của WHO, giải thích những rủi ro mà những người sống sót có thể phải đối mặt. Phải kể đến đầu tiên là những rủi ro tiềm ẩn về sức khỏe có thể sẽ trở nên trầm trọng hơn. Tại Syria, đất nước vốn bị tàn phá sau nhiều năm nội chiến, tiêu chảy, dịch tả, bệnh đường hô hấp, bệnh leishmania, nhiễm trùng có thể là những cơn ác mộng sau trận động đất vừa qua. Trận động đất cũng có khả năng làm trầm trọng thêm các bệnh mãn tính và bệnh không lây nhiễm do gián đoạn hoạt động chăm sóc sức khỏe. Tổng giám đốc WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus dự đoán số người chết do trận động đất sẽ tăng lên. Với điều kiện thời tiết và các cơn dư chấn đang diễn ra, chúng tôi đang chạy đua với thời gian để cứu các nạn nhân. Mọi người không chỉ cần nơi trú ẩn, thực phẩm, nước sạch và chăm sóc y tế, mà còn cần đến các nhu cầu chăm sóc sức khỏe khác, ông nói. Ông cho biết các chuyến bay viện trợ y tế của WHO đã đến thủ đô Istanbul và Damascus. Ông Tedros cho biết 77 đội cấp cứu quốc gia và 13 đội cấp cứu quốc tế đang được triển khai tới các khu vực bị ảnh hưởng. Ông cảnh báo rằng tình hình ở Syria đang trở nên trầm trọng hơn do sự bùng phát của bệnh sởi và dịch tả. Kể từ cuối tháng 8, Syria đã báo cáo khoảng 85.000 trường hợp mắc bệnh tả. Giám đốc các trường hợp khẩn cấp của WHO Michelle Ryan nói thêm rằng cần phải có sự hỗ trợ lâu dài về sức khỏe tâm thần cho các nạn nhân. Ông Ryan nói, đó là một vấn đề lớn, căng thẳng tâm lý mà các cộng đồng đã trải qua trong 60 giờ qua sẽ còn vang vọng suốt 60 năm sau. Theo cập nhật của NHK, một số quốc gia đang phát triển ở châu Á đang bị ảnh hưởng nặng nề do đồng tiền suy yếu sau khi lãi suất ở Mỹ và châu Âu gia tăng. Ghi nhận vào tháng 1 năm nay, tỷ lệ lạm phát ở Lào cao hơn 40% so với một năm trước. Đồng tiền kíp của nước này đã tiếp tục giảm giá trị khi các ngân hàng trung ương ở Mỹ và châu Âu tiếp tục tăng lãi suất. Động thái trên đẩy giá sản phẩm nhập khẩu lên cao và ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống người dân. Lào đã đóng cửa các sàn giao dịch tiền tệ vào tháng trước, nhưng biện pháp này dường như không mấy hiệu quả. Trong khi đó, nền kinh tế của Pakistan cũng đang ốm yếu sau khi hứng chịu trận lũ lụt cực lớn vào năm ngoái. Tình trạng thiếu ngoại tệ và sự suy yếu của đồng rupee cũng đã có tác động nghiêm trọng. Tháng trước, chính phủ nước này đã yêu cầu các cửa hàng và nhiều cơ sở khác rút ngắn thời gian làm việc nhằm giảm nguồn nhập khẩu năng lượng giữa lúc giá tăng cao, đồng thời ngăn dòng ngoại tệ chảy ra nước ngoài. Quốc gia này đã triển khai cắt điện luân phiên trong vài giờ mỗi ngày. Ngân hàng Thế giới đã cảnh báo rằng các nước đang phát triển sẽ tiếp tục phải chịu mức tăng trưởng thấp do mất giá tiền tệ và lạm phát.
Reuters dẫn đánh giá của cơ quan nghiên cứu hàng đầu chính phủ Hàn Quốc cho biết tình trạng chi phí sinh hoạt tăng cao có khả năng tổn hại nền kinh tế nước này trong nửa đầu năm nay ở mức độ nhiều hơn so với dự đoán. Viện Phát triển Hàn Quốc KDI đã hạ dự báo tăng trưởng kinh tế trong giai đoạn từ tháng 1 đến tháng 6 năm nay xuống 1,1%, từ mức 1,4% được đưa ra vào tháng 11 năm ngoái. Nguyên nhân chủ yếu là do chi tiêu của người tiêu dùng chậm lại. Con số này chưa bằng một nửa mức tăng trưởng trung bình 5 năm là 2,3%. Theo Reuters, nền kinh tế lớn thứ tư châu Á đã lần đầu tiên rơi vào tình trạng suy thoái sau 2 năm rưỡi. Vào quý cuối cùng của năm 2022, chủ yếu là do xuất khẩu sụt giảm. Ngân hàng Trung ương cho biết tốc độ tăng trưởng trong cả năm 2023 sẽ chậm lại ở mức 1,7% so với mức tăng ước tính là 2,6% vào năm 2022. Reuters đưa tin hôm 9 tháng 2, cư dân Auckland, thành phố lớn nhất New Zealand, đã được cảnh báo đề phòng tình huống thời tiết xấu hơn trước dự báo cơn bão nguy hiểm nhất thế kỷ sẽ ảnh hưởng đến đất nước trong những ngày tới. Cơ quan quản lý khẩn cấp của Auckland đang làm việc với cơ quan khí tượng Met Service để theo dõi cơn bão có tên là Gabrielle. Đơn vị này yêu cầu người dân hỗ trợ hàng xóm, gia đình, bạn bè chuẩn bị ứng phó với bão. Bão Gabrielle đang hình thành ở biển San Hô nhưng được dự báo sẽ di chuyển về phía nam tới Aotearoa, New Zealand trong vài ngày tới. Dự báo bão sẽ gây mưa lớn về phía đảo Bắc, bao gồm cả thành phố Auckland, cùng gió mạnh, sóng lớn và chiều cường. Dự báo bão có thể mạnh cấp 3 vào tuần này và đổ bộ New Zealand từ ngày 12 đến 14 tháng 2. Sức gió dự báo là 119 đến 157 km/h, gió giật lên tới 224 km/h. Trang web WeatherWatch cho biết, nếu bão phát triển theo đúng lộ trình trên, đây có thể là cơn bão nghiêm trọng nhất ảnh hưởng đến New Zealand trong thế kỷ này. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.